Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Kiến thức Giàu. Tôi là Ngốc, một shipper, biker, người khởi nghiệp, vân vân, gì cũng được, cùng một người ấy mà. Hôm nay, hãy cùng tôi đến với một series mới toanh của Kiến thức Giàu mang tên Một Điếu Thuốc, để chúng ta có thể trải qua những cung bậc cảm xúc thăng và trầm trong quá trình khác nhau của giai đoạn khởi nghiệp, trong khoảng thời gian chỉ bằng với việc tàn một điếu thuốc. Còn bây giờ, hãy chọn cho mình một góc yên tĩnh, đeo tai phone, chuẩn bị cho mình một loại thuốc mà mình yêu thích và bắt đầu lắng nghe tôi nào. Câu chuyện ngày hôm nay tôi muốn kể liên quan đến việc đánh đổi khi bạn làm khởi nghiệp, mà nơi đó chỉ cần một bước đi sai thôi, bạn có thể mất tất cả mọi thứ. Số là năm ngoái khi mà Big Eco, một agency của riêng tôi, đang phát triển và đạt doanh số đâu đó gấp đôi so với năm 2021. Có lúc tôi nhận được rất nhiều hợp đồng từ các ông lớn trên thị trường như Mia.vn, một chuỗi hệ thống vali hàng đầu Việt Nam, công ty tiếp quản mặt bằng đắt đỏ nhất Sài Gòn ở ngã 6 Phú Đổng với chi phí tầm 700 triệu một tháng, và công ty bất động sản Thiên Khôi, vân vân. Tuy nhiên, niềm vui ngắn chẳng tày gan, biến cố gia đình ập đến, buộc lòng tôi phải đặt mình vào những mục tiêu xa hơn để có thể trang trải cuộc sống cũng như là đủ tiền cho một cái đám cưới với người con gái mà tôi yêu. Chúng tôi quen nhau được 2 năm với bao kỷ niệm vui buồn, và cuối năm ngoái có thể là khoảng thời gian tốt nhất để nghĩ đến việc kết hôn. Nghĩ rằng những tính toán của mình sẽ thành hiện thực, và nếu tôi có nhiều tiền hơn thì sẽ có thể hỗ trợ được gia đình trong khoảng thời gian khó khăn trên, cũng như là thực hiện một hôn lễ một cách chỉnh chu nhất. Tôi đã chi ra đâu đó tầm 25 triệu để bỏ vào một sàn Forex mang tên là Sigma Capital. Đó cũng là bước ngoặt cho hàng loạt những sai lầm cùng với là biến cố ập đến sau này. Ban đầu, những giao dịch của tôi đều có lãi, thậm chí là lãi rất đậm, khiến tôi nổi lòng tham, muốn kiếm thêm thật nhiều tiền hơn nữa. Thế là tôi quyết định nạp thêm vào sàn tất cả những số lợi nhuận mà Big Eco lúc đó đang có, để mong sẽ có lợi nhuận gấp đôi, gấp 5 lần. Và khi số tiền đã lên tới 100 triệu, thị trường tài chính Mỹ sụp đổ kéo theo tất cả những mảng đầu tư đều trở thành công cốc. Tôi đã bị cháy tài khoản. Lúc này, tôi không những là không được gấp đôi, gấp 5 lần tài sản, mà còn vấp phải một sai lầm cực kỳ lớn là lấy tiền công ty đi đầu tư mạo hiểm mà không thông qua các co-founder khác. Lúc này, tôi chẳng những không thể giúp được gia đình mình, họ vẫn phải bán nhà để trang trải những khoản nợ, mà còn ôm vào mình một khoản nợ lên đến tầm 50 triệu. Vì lúc này Big Eco cũng cần vốn vận hành, nên tôi phải đi vay thêm từ bên ngoài. Và những quy luật của tự nhiên đã đến. Người phụ nữ bên cạnh bạn sẽ không thể chờ đợi bạn mãi. Khi bạn đang loay hoay để kiếm cách gỡ lại những gì đã mất, cô ấy nghĩ bạn không đủ thời gian để quan tâm và chăm sóc cô ấy, cũng như không dành tình cảm cho cô ấy như trước. Và rồi cô ấy rời đi mà không có một đám cưới nào diễn ra, và cũng chẳng có một cái kết viên mãn như tôi hằng mong ước. Tôi không thể trách cô ấy. Xem như khoảng thời gian bên nhau, chúng tôi đã có những kỷ niệm đẹp, đến nỗi tôi xem cô ấy như gia đình và có mong ước đính hôn. Có điều là từ sau khi cô ấy ra đi, cảm giác trống rỗng trong tôi lại ùa về, và có đôi lúc tôi chợt nghĩ rằng mình không thể có tình cảm với bất kỳ cô gái nào khác nữa. Thậm chí tôi bỏ bê bản thân mình đến mức khó tin, khiến ngoại hình mình xấu đi, mập lên, nổi mụn nhiều hơn, ăn mặc xòe xòa. Cùng với đó là dễ nóng nảy, dễ mất kiểm soát, do lúc này tôi phải gánh một khoản nợ, cùng với đó là phải tìm cách để Big Eco ngày một phát triển. Đến đây thì điếu thuốc trên tay của bạn đã tàn chưa? Tôi xin phép rít hơi cuối cùng và dập thuốc, như dập đi những chuyện buồn và biến cố đã qua. Kèm với đó là một câu nói mà tôi mới học được từ một anh diễn viên đa tài nào đó. Quý vị ơi, đời khởi nghiệp nó chua chát lắm. Nếu ai cảm thấy thích tiền, thích có những trải nghiệm cực kỳ thú vị, thì hãy tham gia vào để nếm 4 chữ thành công rực rỡ nó là như thế nào. Nếm nó đi và trải nghiệm đó. Còn bây giờ là những kiến thức sau câu chuyện mà tôi đúc rút được cho bản thân mình. Hy vọng nó cũng sẽ phù hợp với những bạn trẻ cũng như anh chị muốn bước chân vào con đường khởi nghiệp.